Tô chú thỏ trước nha các bạn. Chú thỏ đầu tiên thì mình sẽ tô màu vàng.
Như vậy thì mình đã tô xong các nhân vật trong CT21 rồi nha các bạn. Như vậy thì mình đã tô màu hoàn thiện xong bức tranh về BT21 rồi nha các bạn. Các bạn đừng quên ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tiếp theo của mình.